Hello and welcome to the mini story for the race. Now, before jumping to the lesson, I want you to do something. First, please stand up. Stand up. Now, take a minute. Stand up, please. Nào, bây giờ chúng ta cùng nhau đứng dậy trước khi vào bài học. Chúng ta cùng nhau đứng dậy, được chưa? Stand up. Stand up, please. Come on. Come on. Stand up. That's right. Stand up. Cái lý do ở đây tại sao chúng ta cần phải đứng dậy? Bởi vì lát nữa chúng ta sẽ vận động, chúng ta sẽ dùng cả cái cơ thể của mình để học bài. Như thế nó sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều luôn. Ok, rồi, bây giờ trước khi vào bài nha, chúng ta cùng nhau gọi là vận động cơ thể một tí. Mọi người có thể nhảy nhót, ok, nhảy nhót. Đó, vận động cơ thể. Đó, move your body. Move your body. Don't just sitting. Đừng chỉ ngồi một chỗ để học. Chúng ta hãy gọi là gì ạ? Hoạt động hoặc là vận động cơ thể để cho cái gì? Cho cái năng lượng trong cơ thể của mình nó tràn trề lên và cái việc học tập chúng ta sẽ cực kỳ là hiệu quả. Ok, bây giờ còn một bước rất là nhỏ nữa nhưng mà rất là vui, rất là quan trọng. Đó là bây giờ ta cùng nhau hô to cái incantation. Nó là cái magical word. Nó là một cái gọi là câu thần chú sẽ giúp bạn có thể học tiếng Anh một cách nhanh hơn, một cách nhớ lâu hơn. Được chưa? Câu đầu tiên chúng ta sẽ nói là gì? English is fun. Được chưa? English is fun. Okay, one more time. English is fun. Okay, very good. Now, the second one is I speak English with confidence. Yeah. I speak English with confidence. The last one, I speak English with confidence. Beautiful. And the last one is I learn fast and remember forever. One more time. I learn fast and remember forever. The last one, I learn fast and remember forever. Hey, and now let's get started. There is a rabbit, and he's very fast. And also a turtle, and he is slow. Now they are in a race. The rabbit is proud, and the turtle is humble. And guess, can you guess who's the winner? The rabbit or the turtle? That's right, the turtle is the winner. Is that amazing? Hey, what's up? Bây giờ chúng ta sẽ đi vào câu đầu tiên nhé. Và nhiệm vụ của bạn là gì? Trả lời thật là to, thật là nhanh những câu hỏi mà tôi sắp hỏi sau đây. Ok, are you ready? Yes, I'm ready. And you should be. Ok, now, khi mà tôi nói câu chủ đề, ví dụ, there is a rabbit, thì bạn sẽ nói là oh, wow. Bất cứ cái hành động nào để thể hiện sự ngạc nhiên. Vì khi đó chúng ta lại cảm thấy rất là thú vị. Và như thế chúng ta nhớ rất là dễ nha. Ok, bây giờ chúng ta cùng nhau luyện tập luôn nhé. Rồi, there is a rabbit. And you say okay. Is there a rabbit? Yes, there is a rabbit. Is there a dog? No, there isn't a dog. Is there a rabbit or is there a dog? There is a rabbit. What is there? There is a rabbit. Beautiful. And there is also a turtle. And you say, okay, is there a turtle? Yes, there is a turtle. Is there a rabbit? Yes, there is a rabbit. What is there? There is a turtle. Is there a turtle or is there a pig? There is a turtle.
Beautiful. Okay, and the rabbit is fast. The turtle is slow. Okay, bây giờ ta sẽ từng câu một nha, sẽ đi từng câu một nha. Rồi, the rabbit is fast. And you say, okay, who is fast? The turtle is slow. And the rabbit is fast. Is the rabbit fast? Yes, that's right. The rabbit is very fast. Who is fast? The rabbit. The rabbit is very fast. And the turtle is slow, and you say, okay, who is slow? Who is slow? The turtle. The turtle is slow. Is the turtle slow? Yes, the turtle is slow. Is the turtle slow or fast? The turtle is slow. Okay, now, next one. The rabbit is proud. Proud. Kiêu ngạo. Chú thỏ rất là kiêu ngạo. The rabbit is proud. Proud. Nhìn đời kiểu bằng một con mắt. Okay. Who is proud? The rabbit is proud. Is the rabbit proud? Yes, the rabbit is proud. Is the rabbit proud or humble? The rabbit is proud. Okay, and who is humble? Exactly, the turtle is humble. Is the turtle humble? Yes, the turtle is humble. Is the turtle humble or proud? The turtle is humble. That's right. Okay, and now they are in a race. And you say, oh my God, something like that. Okay, are they in a race? Yes, they are in a race. Are they in a car? No, of course not in a car. They are in a race. Beautiful. Are they in a race or in a house? A race. That's right. They are in a race. And can you guess who is the winner? Can you guess? That's right. The turtle is the winner. Who is the winner? The turtle is the winner. Is the rabbit winner? No, the rabbit isn't the winner. Is the turtle the winner? Of course, absolutely. The turtle is the winner. Hey, vừa rồi bạn có trả lời kịp không? Có trả lời kịp không? Có trả lời kịp tôi nói không? Đó, tôi đã nói rất là chậm nhé, và có khoảng thời gian nghỉ để cho bạn trả lời nhé. Còn nếu bạn vẫn chưa trả lời kịp thì hãy xem đi xem lại và cố gắng trả lời thật nhanh. Vừa nhanh để chúng ta không cần phải suy nghĩ quá nhiều, không cần phải dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt hay là ngược lại, và chúng ta chỉ cần bật ra cái phản xạ, nó cực kỳ quan trọng. Đấy mới là cái linh hồn của cái phương pháp, linh hồn của cái cách học là thế nào để hiệu quả nhất. Ok, bây giờ hãy xem lại video này và luyện tập và trả lời thật là nhanh từng câu hỏi, tất cả câu hỏi, và bao giờ bạn trả lời cảm thấy rất là mượt rồi thì chúng ta sẽ đến những bài học tiếp theo. Ok. Ok, và bây giờ là khoảng thời gian để bạn và bạn của mình thực hành cùng với nhau. Chúng ta sẽ thực hành như sau. Đầu tiên, chúng ta có A và B, được chưa? A đóng vai thỏ trước, B đóng vai rùa. Đó, thỏ sẽ hỏi rùa và rùa sẽ hỏi thỏ, được chưa? Hoặc nếu chúng ta không thích đóng
tổng quan thì chỉ cần chia làm 2 đơn giản thôi. Một người hỏi, một người trả lời. Hỏi y như cách mà tôi đã hướng dẫn bạn từ đầu đến giờ. Hỏi như thế nào, ngôn ngữ cơ thể như nào, giọng điệu như thế nào, được chưa? Và bây giờ hãy dành ra 5 đến 7 phút để chúng ta cùng nhau luyện tập nhé. Sau đó chúng ta sẽ quay trở lại với bạn.
Ok, bạn với bạn của mình vừa luyện tập thế nào rồi? Hai người có ăn ý không? Có trả lời được kịp các câu hỏi của nhau không? Đó, hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng nhau chia sẻ cái hành trình học tập của mình nhé. Được rồi, bây giờ sẽ quay trở lại là cái bài học chúng ta rút được ra sau cái bài rùa và thỏ này là gì ạ? Rất đơn giản đúng không? Tốc độ không quan trọng, quyết tâm mới quan trọng. Và đây cũng là thông điệp mà tôi muốn chia sẻ với bạn trong cái quá trình, trong cái việc học tiếng Anh của mình. Chúng ta không cần vội, chúng ta không cần nhanh, chúng ta chỉ cần duy nhất là sự quyết tâm ngày qua ngày. Và đến một ngày bạn sẽ giật mình là mình đã nói được tiếng Anh, mình đã giao tiếp được tiếng Anh rất là ok, rất là trôi chảy. Thì lúc đấy mình sẽ cảm thấy rất là wow, rất là sung sướng đúng không ạ? Ok, và đó là bài học của ngày hôm nay. Chúc bạn học tập vui vẻ và chúng ta sẽ hẹn gặp nhau ở những bài học tiếp theo. Bye bye.